Chào các em. Các em có nghe thấy tiếng gì không? Đó là tiếng mưa rơi đấy. Hôm nay các em cùng bạn Su Su học bài thơ mưa rơi nhé. Mưa rơi tí tách đều đều, từng giọt mưa rơi. Mưa xanh cây lúa, mưa mát cánh đồng. Mưa cho hoa lá, nảy lộc đâm chồi. Từng giọt, mưa rơi. Chúng mình đọc lại một lượt nữa nào. Mưa rơi tí tách đều đều, từng giọt mưa rơi. Mưa xanh cây lúa, mưa mát cánh đồng. Mưa cho hoa lá, nảy lộc đâm chồi. Từng giọt, mưa rơi. Giọt mưa thật kỳ diệu đúng không nào? Mưa khiến cây lá xanh tươi, mưa làm mát cánh đồng, để cây cối nảy lộc đâm chồi. Mưa còn đem đến cho chúng ta nguồn nước trong lành nữa. Vừa rồi, Su Su đã cùng các em học bài thơ mưa rơi. Các em nhớ luyện đọc ở nhà nhé. Hẹn gặp lại các em. Nhấn nút subscribe để cập nhật các video mới nhất từ Bookit bạn nhé.